Hello mọi người, hôm nay tụi mình sẽ đi thăm trường đại học Stanford. Giờ tối rồi và trời rất là sáng tại vì bây giờ là mùa hè. Thì hôm nay tụi mình sẽ đi thăm trường Stanford tại vì trường Stanford rất là đẹp. Và tụi mình chưa đi thăm bao giờ mặc dù có 30 phút chạy xe thôi. Người ta cũng hay chụp hình cưới ở trên này lắm. Này là một cái công viên mà nó chỉ là một cái công viên trong nhiều cái công viên trong cái khuôn viên của trường thôi. Cái trường Stanford này nó bự kinh khủng khiếp. Dạ thành vlog của anh luôn. Rồi không biết là vlog của Emmy hay là vlog của mình nữa. Thật ra là mình muốn chia sẻ về cuộc sống ở Mỹ. Thì bây giờ là mình đã ở Mỹ được 4 năm. Cái ấn tượng đầu tiên khi mà mình tới Mỹ á, là hai đứa đi vô siêu thị xong rồi nhìn vô gói phòng tôm. Oh my god, 2 đồng một gói phòng tôm là 50.000 đồng Việt Nam đồng. Thì lúc đó đi siêu thị không có dám mua cái gì hết. Cuối cùng chỉ mua một cái gói bánh mì sandwich nhỏ nhỏ. Nói chung là khoảng 100.000 đồng Việt Nam. Đó là ấn tượng đầu tiên khi tới Mỹ. Vật giá rất là mắc, lúc nào cũng quy đổi ra tiền Việt hết. Thật ra sau khi ở một thời gian thì nó không có mắc như là mình đúng rồi. Mình tưởng tượng, chẳng qua là mình mới qua thì cái gì mình cũng đổi về tiền Việt. Với lại lúc đó là mình so mang tiền Việt Nam qua đây mình xài thì mình cảm thấy là rất là mắc tại vì bao nhiêu tiền Việt Nam qua Mỹ xài. Còn bây giờ là mình làm ra tiền rồi, mình lấy tiền Mỹ, mình xài tiền Mỹ thì dĩ nhiên là nó sẽ cảm thấy bình thường, cảm thấy rẻ. 2 đồng một cái phòng tôm là bình thường, ok. Formation nó làm cái trường mình nhìn giống như là trong Harry Potter. Đúng, nó đẹp này, đẹp. Cũng giống như là trường đại học Đà Lạt vậy đó, người ta cũng tham quan trường đại học Đà Lạt cũng đẹp như vậy. Ở đây cũng đẹp giống vậy luôn, đẹp hơn chứ không thể là đẹp giống vậy được. Hồi xưa mới đầu mình mới qua Mỹ á, thì mình đi học ở trường University of Houston. Thì mình ở Texas đầu tiên. Lúc đó đi học ESL á, toàn là người Việt không à. ESL là cái gì? ESL là English as a Second Language, là học tiếng Anh dành cho những người mà first language của họ không phải là tiếng Anh, là dành cho những người không phải là bản xứ. Thì lúc đó mình học thì có người Việt Nam nè, người Tàu nè, rồi Mexican, nói chung là đủ khắp các nơi về, và chủ yếu là Việt Nam và Tàu, cho nên là Asian rất là nhiều. Cho nên học cái trường đó kiểu như là nó là một cái circle, một cái safe place của mình. Nó rất là cảm thấy thoải mái và mình làm quen những bạn mới rất là dễ thương, tại vì tụi mình ai cũng mới qua hết. Và mình rất là recommend cho cái khóa học ESL của trường UH luôn, là tại vì mình học có mùa hè, mình học 3 tháng mùa hè, mình được đi 2 cái field trip, là được đi tham quan rồi gặp gỡ nhau, rồi đi tham quan vào vòng thành phố. Xong rồi tụi mình còn có vé đi du rất là rẻ, tại vì mình có thể sinh viên của trường UH. McClatchy Hall, không biết là cái gì nữa. Bây giờ trường đóng cửa hết rồi, thì buổi tối người ta hay đi bộ, hay đi dạo lắm. Ở trường mình người ta cũng hay đi bộ, đi dạo, đi tập thể dục vậy đó. Mấy cái trường này thì thích tham quan thì tham quan. Chỉ có điều là bây giờ Covid đóng cửa, mình không có được vô trường mình coi thôi. Hiện tại thì My đang làm ở trên trường. Trong trường cũng tổ chức mấy cái tour tham quan các trường đại học á. Hôm bữa là chỗ của My làm là có dắt đi Stanford nhưng mà My không có đi, cho nên cũng không có được vô trong. Thường á là mấy cái trường sẽ tổ chức những cái tour cho mình tham quan những trường đại học xung quanh này, thì mình sẽ được đi vô trong trường, mình đi tùm lum tá lả. Còn bây giờ là mình tự đi thôi, cho nên cũng ok. Nhìn ở ngoài nhìn vô đây thôi. Là một cái hall khác. Wow. Gọi là Wallenberg Hall. Thì đây coi, đây mình thấy cái iMac nè, nó để mấy cái iMac được gọi là cái Apple. cái iMac gì đó, cái bên kia cái cũ hơn. Còn này cái iMac, cái này chắc xài được, còn cái bên kia để giống như là trang trí thôi. Không, nhiều khi là để quảng cáo đó, những cái thông tin quảng cáo thì người ta sẽ bật lên đó.
Nói chung là không được vô, chỉ đi quay ngoài thôi. Đúng rồi. Nhưng mà ở ngoài thật ra là cũng rất là đẹp nè. Nhìn đi. Ở ngoài đẹp lắm. Này là cái chỗ để bỏ chiếc xe đạp vô, khóa lại á. Căn chiếc nó làm demo luôn kìa. Tức là nguyên cái grid luôn, nguyên một cái gọi là cái chỗ để đút cái bánh xe đạp vô, lấy ổ khóa lại. Nhưng mà cũng thấy nhiều cái cảnh chỉ có còn cái bánh xe dính ở trong thôi. Hồi đó thôi. Đi ở dưới UCSD á, là thấy chỉ có cái bánh xe dính lại thôi. Đây nè, có 2 chiếc xe này. Đó. Chỗ này chắc là cái nhà thờ quá. Trong trường đại học thì thường có nhà thờ. Hồi xưa mình học ở trường đại học UH á, mình học cái khóa tiếng Anh xong rồi mình làm lễ tốt nghiệp luôn. Tốt nghiệp ở cái khóa tiếng Anh nhỏ nhỏ đó thì mình vô nhà thờ mình tổ chức lễ tốt nghiệp. Em mới nói xong luôn. My mới nói là người ta chụp hình cưới nhiều thì thấy một cặp đang chuẩn bị chụp nữa. Quay phim chụp hình. Hồi xưa mới năm đầu qua Mỹ á, là con nhà nghèo đi qua Mỹ bỏ hết tiền bạc để mua một chiếc xe. Và cuối cùng năm đầu tiên gặp đảo Harvey, là con đảo rất là lớn nhất từ xưa tới giờ luôn. Cuối cùng ở Việt Nam không có bị lụt. Ở Việt Nam á, là bà ngoại ở Huế hay là gia đình cậu mà ở Huế thì hay bị lụt á. Cái xong rồi mỗi lần mình ra Huế mình thấy ở trên tường á là có mấy cái đường line, đường nước lên á. Cái xong rồi mấy cậu mấy gì hay kêu là năm ngoái nước lụt tới đây nè, là cái đường đó là cái đường nước lụt đó. Mình đâu có biết đâu, qua tới đây, qua tới Mỹ bị lụt, nước vô nhà. Xong rồi ban đêm, lúc đó là ban đêm, trời mưa rất là to, nước vô nhà, vừa lạnh ướt hết đồ đạc. Xe hư luôn, tại vì xe mình là xe nửa điện nửa máy, mà nếu mà xe máy không là cũng hư mà, đúng không? Đó, xong rồi hư luôn chiếc xe, bao nhiêu vốn liếng đổ vô chiếc xe, hư nguyên cái chiếc xe, hu. Xong rồi lúc đó là rất là hay là có cứu hộ tới nữa, có cứu hộ chở mình đi qua chỗ khác để trú. Xong rồi giống như là bị lục vô nhà luôn vậy á, ngồi trên giường y như miền Trung vậy á, ghê lắm. Chỗ nào cao nhất là mình ngồi lên chỗ đó. Xong rồi call 911 để nó tới nó pick up đi vô cái shelter là cái chỗ giống như là trú nạn vậy. Thấy cái chú này không biết mấy chú này là gì nữa các bạn ạ. Hay mình đi qua bên này. Ok. Tại vì người ta đang chụp. Các anh này là tàu các bạn. Dạ. Nói chung là trường Stanford này á, rất là nhiều người Tàu. Thứ nhất á, tại sao nó là nhiều người Tàu? Tại vì cái trường này nó rất là mắc. Trường Stanford thì xịn thì ai cũng biết rồi. Ở Việt Nam là đã biết nó xịn cỡ nào rồi. Nghe tiếng là ở Việt Nam. Ở Việt Nam là hay nghe Harvard, Stanford này nọ đúng không? Nhất nhì ba tư kiểu mấy trường của Mỹ đúng không? Thì cái trường này thì nó gần khu này. Thì thứ nhất là nó rất là mắc tiền. Mà nó mắc tiền á, là người Tàu họ giàu lắm. Họ cho con họ ra học đây nhiều. Thứ hai á là cái trường Stanford là nó ở thành phố Stanford, là nó gần thành phố Palo Alto nè, nó xung quanh nè. Thì cái xung quanh thành phố Palo Alto này nọ thì toàn là người Tàu thôi. Nên xung quanh đây là Tàu rất là nhiều. Thì cái lúc mà mới qua Mỹ á, là mình học xong tiếng Anh rồi á, là mình bắt đầu vô học đại học. Là mình bắt đầu đi học với người Mỹ, không có học với người Việt, với người Tàu nữa, không có học chung với mấy cái người học ESL nữa, mà học chung với gọi là native speaker, là người bản xứ. Thì lúc đó là vô lớp là cảm thấy rất là lạc lõng, một mình một cõi, và trong lớp thì không có một người Việt Nam nào hết, cho nên là cảm thấy rất là lạc lõng, rất là tủi thân, kiểu như là mình đang làm gì ở đây vậy? What the hell am I doing here? I don't belong here. When you're here before, got to look you in the eye.
You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I want to have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. So very special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. She's running out the door. She's running out. Run, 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 run. Run, run. She's running out. Run, run, run. Whatever makes you happy, whatever you want. You're so very special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I'm on the payphone trying to go home. Thì giống như là hồi xưa mình đi mình ở Đà Lạt cái xong rồi mình đi học ở Sài Gòn á, thì mọi thứ sẽ mới mẻ, mình rời xa gia đình, mình đi học đúng không? Thì dĩ nhiên là thời gian đầu sẽ có rất là khó khăn và mình phải tìm cách mình thích nghi. Thì ở đây cũng vậy. Bây giờ mình ở đây được 4 năm rồi, mình cảm thấy ok với mọi thứ. Và những cái thử thách đó, kiểu như là những cái gì mà mình trải qua thì chỉ là thử thách và nó giúp mình lớn dần hơn. Thì video của mình đến đây là hết. Chào mọi người ở video lần sau. Mọi người nhớ subscribe kênh YouTube của mình nha. Kết thúc chương trình truyền hình đến đây là hết.